Liên tục chương trình diễn ngâm quyển Kim Cổ Kỳ Quan của ông Ba xin giới thiệu phẩm Ngồi Buồn. Trân trọng kính mời. Nam Mô A Di Đà Phật. Ngồi buồn gặm lại thế gian, cõi trần nhiều nỗi gian nan cốt hài, nhất tâm từ Phật lâu dài, dầu ai quỷ hoài ta hoài điên tâm. Cuộc đời trời Phật bất cứ tùy thanh tiên, xem tường sự thế lòng riêng, bất tri thiên địa phương duyên cao dài. Cõi chung trời Phật sợ tối này đọa kia, thiếu thừa lỗ miệng nói lia, trong lòng chẳng nhớ lời kia Phật bằng. Thương dân trời Phật dạy rằng, nghĩ đi xét lại không bằng lời dân, sao bằng cha phùng khô lân, trà thơm rượu cát của dân mì miều. Ít ai nói già tiều ngược xuôi thừa thiếu gặm nhiều người ương, nhiều người đêm dòng đầy đưa lời nay bất dụng lời xưa bất cứ tài ấy mình khôn quỷ. Địa ngục rũ loạn nằm dài thở than, thiếu nhớ nghĩa thính trung can, những người hung dữ tham gian thiếu gì người chế lời. Phật trời còn quấy huống gì là tôi, bó tre chẳng giữ bỏ trôi, Phật ngồi dương thế thương.
trần tục mò đành tây phương. Trung thần khoản trí trụ vương, quỳ lại tây ba nhà thương mặt rồi. Phân lên
tình mắt khi chỗ kinh khi tu tài tu sắc thế nghi thuần nghi tùng sư tất bửu âm ni hùng chữ tài chữ sắc khó dùng chữ lập đi thân hành đạo lập mi thân dưỡng danh hậu thế trung phân chánh ta nam mô tạo ngộ di ngữ đà biết sao Phật ai ở diệt tà chúng mà sanh hỡi còn khôn quỷ đua tranh khôn quỷ đục thanh bất tường nam mô giả bảo tâm cường mấy mô cũng lỡ ra đường đất cháy bao giờ kiếm ơi Phật Như Lai thời dân bản hữu hòa tay hòa hình phiền ban nhiều việc bất bình siêu cao thuế nặng khổ tình dân ôi bao giờ cho gặp Chúa tôi cho tôi thấy Chúa trời ơi Phật trời thế gian ăn nói như nhiều lời khi tiếng khi Phật khi trời khi quân từ khi mắt quả trầm luân tội người trăm tội từ chứng chỉ đầu nói ra dạ thảm mưa lòng sầu thân sao để tội từ đầu chỉ chứng hai thân hiệp lại một lưng hai vai chẳng gánh sự quân trung thần giả bần trí đoạn chân bần bần tiên bần thánh bần thần mới ngoan bần đừng tích tê sự tham gian bần trung bần hiếu bần mang hòa tiền gia bần mạng lý chớ phiền bần nhân bần đức bần hiền mới ngoan đừng nhà dọc dài ngang a tùng sự ác sao mang tội nhiều sông sâu ngựa lội ngập kiều con hư cha mẹ bỏ liều con hư đừng nói giả cầu lòng trừ mua tôm mua cá nói dư thòng thừa thú tu lòng Phật còn vừa huống chi nhân thế thiếu thừa không tu
làm sao nguyệt chói trăng thu, rừng già kiếm kẻ ngồi tu thạch bàn. Tu sao trôn chúa trôn làng, tu nhân tu nghĩa giữa đàn mới hay. Đừng chê tu mặn khen chai, thượng thanh hạ trược nghe dở hay như tại lòng. Tu sao không vợ không chồng, không con không cháu, tuyệt vọng quốc gia. Tu tà tu quỷ tu ma, lòng nào tu chánh diêm la tương phò. Ham chi đồng bạc con cò, bác hình bác giấy lần dò đi xa. Tỷ trần lộn xuống diêm la, địa ngục vẫn tội khảo tra đêm ngày. Chiều bấy chạy nhờ ơn trời Phật đổ rài chúa tôi. Đừng lòng giết ốc hầm vui, làm người cho biết chúa tôi mới rằng gái trai giữ vẹn đạo hằng. Vàng thôi bạc nén chẳng bằng nghĩa nhân, làm sao cho khỏi căn dân. Vua quan chẳng xét sự nhân cơ, có phước làm đặng tiên hoàng, có phần làm đặng bóng ở làng hiền gian. Đừng lòng tích nơi ác tham gian, thời người mới đặng trường. Vì hoài phế đức căn cường, ngày sau mắt chốn chiến trường đao binh. Hành hình sự thế bất cứ minh, tông môn tổ đức bất ninh. Ít ai cầu sự vong tồn, cầu trời giải Phật vong hồn siêu thăng. Lo làm nhiều việc lăng xăng, chẳng lo nhân nghĩa quy căn Phật trời. Gió đưa thủy liễu đổi dời, nào ai cải Phật cải trời thuận tâm. Trào đình mưu trí kỳ thâm, thiên cơ một phút loạn xăm tới bời.
trời một giai mười trả nở đời không luôn. Thác rồi hồn xác ra cho chẳng làm chi tốt không lo làm lành quê thơm trời Phật để dành cõi trần ai tích sự lành Phật cho khó lo những việc đói no thiên cơ quả phước biết lo sao toàn đi đâu cho khổ nhiều đàn kìa non bửu tử nó ngàn má cánh nào cánh chẳng có qua non nào non chẳng đi có tòa thiên thai lẽ nào trước chẳng hiệp mai lẽ nào gái chẳng hiệp trai trinh riêng thang quê thì phố phường ở sao chẳng biết nẻo đường mà làm sao khỏi xuống Diêm La muốn tìm thấy Phật Thích Ca làm lành chim khôn mơ lẻo xuống trên nhành hướng quê nếm mật công thành danh vinh đừng nghe sử truyền ngũ kinh ngủ mà ngủ mất tà tính lộn vào bởi nghe ngạn ngữ lời tâu nam bản dòng Phật mà vào làm gương đăng trà quả thực chứng hương không lòng mắt chữ quan ương cứu trường gió đưa phương phất quê hương quê sen chậm trổ nàng tường tây phương Phật trời nở hải hiền lương nở chung kiệt quan ương dẫn thời phép nào hơn Phật hơn trời làm tôi sứ đạo hóa nghe lời tôn sư bắt cầu thiếu gian sông dương đạo lòng tướng Phật nhớ sự tự tồn bắt cầu thiếu gian sông dư đạo lòng tướng Phật nhớ sự sự tồn để coi ai giỏi tiếng đồn thân tôi như rác tắp cồn sông sao biết nghe lời nói tắp cao dần
nghèo tiểu khẩu biết sao mở lời. Nên hư chứng có Phật trời, thương non nhớ biển đôi dời thủy lưu. Xa cầu biết sự tâm ưu, thiểu tài thiểu tri thiếu mưu dưới đời. Bãi thành thành bãi tại thời, việc sao nay đổi mai dời thiện đoan. Đạo nào bằng đạo tam can, ngũ thường giáo thế hùng quang hư mình. Cầu cao gian yếu gặp gình, bước qua bước lại dụng tình sửa sang. Một lo sự thế chưa an, hai lo lúc hiệp lúc tan đổi dời. Thầy ôi trở lại đổ đời, hạ quân ăn nói nhiều lời đắng cay. Tại chi người lại xưng hay, phép nào chẳng có mua tay nói ngày. Dùng ngôn phản đạo phụ thầy, năm trò Phật bò chỗ rầy phải tiêu. Cuộc đời chẳng khỏi quả thiêu, trùng trùng lứa dậy quần yêu tan tành. Thầy trôi mẹ biến đầu gành, hùm tha sâu bắt làm lành khỏi tai. Mặt tình già trẻ gái trai, Phật trời nào có ép ai mà phiền. Hiếu trung xa cách lương tiền, biết làm sao đằng xóa liền một giây. Nên rừng há dễ một cây, muốn cho có đó cùng đây hiệp hòa. Sắm soi y lý đạo nhà, đường đi diễn dòng hương trà trải qua. Tiêu tà tiêu quỷ tiêu ma, tiêu tham tiêu thú người ta thì còn. Càng ngày càng thác càng mòn, xem đi xét lại chẳng còn bao nhiêu. Chừng nào Phật khiến đảo điên, hoàng thiên lượng định thân siêu thì nhờ. Làm con phải chịu dài khờ, thân nay như thể nước cờ bị dây. Lưỡi mê trời Phật văn ngay, làm sao cho khỏi bỏ thay mới màu. Chẳng ai giác giáng thêm cầu, lòng nghe trong điểm trên lầu sáng ban.
Phật trời lốn lão quy ma, âm dương tương hội diêm la hiện trần. Đau bệnh khỏi loạn rần rần, quan quân phủ quy cơ bằng như nhau. Bây giờ người chẳng thấy đâu, chừng nào ngó thấy lo âu sao rồi. Bốn chốn mơ khó đứng khôn ngồi, ra đi chẳng tiền khó rồi ở ăn. Miêu định am tự sai tăng, bất tùng sự giáo vô căn điêu tàn. Cố đồng cốt gỗ cốt vàng, cốt chì cốt bạc tội ngàn nhân sanh. Quả hình tiết thế tượng tranh, bán cho lục tình bia danh hành hình. Cách ai ăn ở lòng tình, hà nhân sanh Phật hành hình chung thân. Trách ai vô lượng vô phân, trung thần dối thế giao dân lấy tiền. Tu đâu tu bạc tu tiền, tu hung tu dữ tu hiền, vốn thì không tu nào. Tiền ma gạo quỷ nó không mấy ở đời, tu đâu chẳng biết Phật ý trời, nằm đêm tính việc lộ lời hơn nghĩ thua. Theo người thành thị tranh ngọn rào tất kỳ đất ơn vua nghĩ không đền. Làm trai chí cả cho nghĩ bền, trung quân ái quốc cần nghĩ đền Phật kỳ dương. Đừng lòng lỡ lỡ trung lỡ nịnh quan ương hại mình. Cá không ăn muối cá sình, người không trung hiếu bất kỳ bình tâm mi can. Chẳng suy chẳng nghĩ đã mang chi cuồng, ở đây già khiến thua nghĩ buồn. Xuân qua hè đại luôn nghĩ tồn gian nghĩ ngay. Chim đậu không bắt thầy xưa nổi giận lang y làng, không ai ứng tiếp với dạy đoàn Tây Phương. Cá không ăn muối cá ương, con không
gánh đi thơm để xuống bèn ngồi xem sao hoa trước nhớ hồi thơm mi ngon nhớ hồi mẹ lại dạy con mi trái nào nở mắt mặt son ngữ già lòng ngón chua một dạ một lòng mới nên mấy đời mẹ dạy đừng quên đi dầu mà sống nguy thác hư nên nữ để lòng ngày sau cái lời mẹ dạy trái lòng con ấy hơn lửa dồi nóng nảy lòng lớn gánh thơm bán ấy tính chứ sự nào chẳng phàm hai mắt khó phân việc này gian nan sao tơ trước kỹ thầy đố ai rõ đặng việc này mới ngoan tiểu khê còn sợ cầu trăm nhịp cầu an thuận hòa lên non cam cành rừng già làm con làm cháu tưởng bà tưởng ông tu trần như buổi chợ đông chiều tan mai hiệp nghỉ không thường hành biết nào thua việc làm lành tu nhân tích đức để dành ngày sau khó thời bắt ốc hái rau xá gia cầu đạo ngày sau hưởng phần xá ác xá phú ơi xá bần xá bá sự quay cõi trần mới nên tây phương giàu chẳng ơi đặng lớn Diêm đình dầu xuống chớ quên lời thầy người tu trời Phật Bát Đài có đâu ý sức vui dày chứng cơ chữ rằng quý tại hồi sơ dầu sao rõ sự thiên cơ bất cầu lòng người sớm đánh nơi tối đầu Phật trời giả thảm lòng sầu héo vốn Phật cho bốn chữ
ngoài son, trong lòng thiệt giấy nước non vuông tròn. Thầy ghi đạo Phật hao mòn, sơn băng thủy kiệt giả mòn nhớ ghi. Quên lời là lẽ ơi mình khi, Phật trời chỉ xứ từ bi phải phiền. Ở sau mười việc chẳng hiền, làm sao trời Phật không phiền lòng dân. Có thân người phải xét thân, việc nào tà chánh lượng phân giữ hiền. E sao qua hải tan điền, tích tồn phước đức chữ hiền lương trương. Bát vàng dầu để mấy gương, lòng không đặng chữ hiền lương chẳng còn. Tỷ như phố ơi ngói Sài Gòn, lầm cơn nguy biến biết cơ còn hay không. Sang giàu như buổi chợ đông, thác rồi cũng nắm tay không mà đời. Giữ lành hai việc để đời, thác đêm theo dõi Phật trời xử phân. Có thân thời khổ với thân, thân ôi thân biết lượng phân giữ lành. Phật trời dạy bao tu hành, nhất tâm thiện niệm chẳng thành cùng ưng. Phải lo gỡ tội trầm luân, dầu mà chẳng khỏi bất kỳ đạo tặc phú bằng, nhân nhân các hữu kỳ phần Phật phân. Phật trời nhắc trái cầm cân, hai đường tội phước định trời soi thấy hiền hung tỏ tường. Tranh đua theo việc phố phường, có đâu biết việc chiến trường trong gai. Xét lòng già trẻ một năm chẳng nhắc Phật lai một lời, lại
Phật còn thiếu nợ giết bao tội người. Nói ra nhiều lẽ chê cười, hay dừng nước mắt thương người bất tri. Hẹp hòi khó bước dễ đi, bâng khuâng nhớ Phật cũng ly dấu đoài. Giỏi chi dù vàng thơ bài, công danh phổ quý vẹn tài tân quan. Nước đục phèn lông đục súc chùi cằn cáo mới ăn tâm thần. Nước trong ngó mặt thấy ngần, xem sao điểm nguyệt cõi trần lưng tân tôn. Nước lộn bực lỡ An Giang, châu đốc tỉnh hạt Tân Quang đặt rài. Người dân ý trí đánh trâu, đánh rồi lại nghĩ và đau dài khờ. Lung lăng lấn ơi lướt ngày nước cờ, ngựa ba pháo bài vật cứ giờ cơn hiểm nghèo.
trần nhiều nơi phổ phàng. Ở đâu sao khỏi xóm làng, trốn trời sao khỏi nắng hàng sương dương. Đền đài bắt khi Chúa nương thương, chữ rằng nhất nhật vô dương đạo quyền. Gia Long thiệu trì xuất tiền, minh mạng tự đức thảm phiền tây quan. Nhà thờ bái thánh y có cha, chào nhân chúng tự vào ra lễ mừng. Phật ghi ta thương nhớ cành rừng, ám dân quỷ cốc theo dừng núi non. Thấy thiện ý Phật ghi toàn dối, phàm trần lỗi đạo làm con Phật nghi trời. Bán buôn ơi một dốc mười lời, lời đã hại thương nghĩ đời tham mi lan. Chớ rằng thất hiếu hữu tam mi ngộ hình phạm tội lòng tham loạn ý đời. Linh đinh thuyền ba giữa dời, bướm đà gặp mi gió mi xuôi thời thả mi xuôi. Nước mắt khi còn giữa mắt cái đuôi, bướm đà gặp gió thả xuôi một bề. Thân tôi như thể thằng hề, gió dài mấy hướng mấy bề cùng mi theo. Nực ký cười tắm con khỉ, người nói con heo khó ơi bàn. Đánh đau chẳng dám mơ la làng, vẫn như gỗ một mưa lót kỳ đàn người ở đây. Đối đáp là nhân từ bi mới hiền. Anh em bao nợ trách phiền, bởi chừng ăn nói chẳng hiền ghét nhau. Xào vắng khó trông sông sâu, ở ăn việc trước như sau chớ sờ. Nói ra kẻ giận người hờn, lòng tôi như thể cây đờn lên dây. Niệm Phật có thánh có tiên, có bình chư vị độ yên tâm hình. Niệm Phật cải giữ trong mình,
cải tà quy chánh niệm tình lượng phân. Niệm Phật tích thiện vi ân, tích tài vi hoan lòng dân chẳng lành. Ai ai nhận chi để dành, hạ quân cần thế tu hành cần năng. Chữ rằng lạc dịp quy căn, trào nào cũng dùng nho văn làm đầu. Hữu quân tất hữu công hầu, vô quân thị tất nan cầu công khanh. Ai mà chẳng dùng công danh, làm người lánh đục mi tầm thanh mới màu. Tây phương bất dục nhân cầu, lòng ai dĩ đạo kết đưa sầu Tây phương. Đã nhân chi tại bất lương, Phật trời nào chẳng lòng thương dân lành. Đời này nhiều kẻ tu hành, tu tà tu quỷ tu lành vốn không. Cửa trời mở rộng mênh mông, việc nào tà chánh xét trong lòng mình. Bất dùng tài sắc vàng hình, dùng tâm dùng tánh dùng tình hiền lương. Dùng người yêu đạo quốc vương, dùng người hiếu nghĩa trung lương đá vàng. Non cao thu dự muôn ngàn, nghiêng dây gánh đạo tầm đàn Tây phương. Sở đàn lưới nhện dân vương, dốc lòng giữ đạo tầm phương non bồng. Sơn khê đá dựng chập chồng, còn lo một nỗi khó lòng neo đi. Chim kêu vườn hô tự quy, thác còn sống mất đường đi sỏi xanh. Vườn kia bao nở lìa nhành, chim kia bao thuở bỏ đành rừng non. Ai từng mẹ chẳng thương con, lá lai vì bởi thẹn non khát lòng. Đeo chi cổ chuỗi tay vòng, nam mô không biết trong lòng một câu. Chẳng lo đào giếng cho sâu, của mình nó lại lo âu hại mình. Hưởng nhan chi kẻ vô
Phật không dụng sự xác cơ hình dân ngôi. Chợ lớn bao thuở hết rồi, làm người không chúa làm tôi sao bằng. Chúa ôi sao chúa không rằng, để cho các nước lắng hoàng hại dân. Phật ôi sao Phật chưa phân, trời ôi bao nợ để dân điều tàn. Dân ôi chẳng sợ cơ hàng, hiển vinh chi đó chen đàn đua tranh. Lương kia còn nhớt cơ còn tanh, tanh chỉ có mỡ cùng danh béo bồi. Nói ra trong dài sụt sùi, thân này chi khác trái mồi trên cây. Mai mà trôi nổi đến đây, việc xưa chi khác việc nay chút nào. Quan trung ít kẻ ra vào, tai nghe phường phố như tàu hưng binh. Ngồi buồn trách chúa bắt cư kinh, làm cho lỗi đạo bất minh hại đời. Đã đoan ngôn ngữ loạn lời, ai ai đều cùng dân trời tôi vua. Một nước nghịch nhĩ tranh đua, làm sao cho phải tôi vua dân trời. Con ai mà vẫn nghe lời, mẹ cha dạy bảo cái lời ngoan ngôn. E sao thay thác không chôn, chớ đừng ỷ sức hoa ngôn cãi trời. Cho dạy một vốn mười lời, tình hơn tình thiếu buồn lời. Chửi ngang một chửi hai chửi tội nan, ba chửi bốn chửi thời quan cửa nhà. Phật dạy từ trẻ đến già, tội chửi thầm tệ kết mà đầu dây. Nói cùng huynh đệ người hay, chửi thề chửi thú tội nay vô cùng. Phép Phật việc chửi không dùng, việc hung chẳng dùng thiệt dùng hiền lương. Nói ra nhiều kẻ chẳng thương, việc nào thua việc dĩ lương để đời. Ai giỏi qua Phật qua trời, hoặc
hoặc chơn hoặc già đối dời tài nhân. Phật trời nào chẳng lượng phân, nhân hữu thiện nguyện tùng dân thiện tình. Ác giả sanh sự bất bình, Phật trời ngài cũng cho mình cài đâu. Tự giả ý giả lo âu, Phật trời ngài chẳng cái đâu lòng người. Hoặc chơi hoặc khóc hoặc cười, Phật nào cản trở mà người quán thiên. Tự ý thiện ác điểm khuyên, đừng lòng trách thanh phiền tiên lỗi lầm. Cá qua sông nước cá nằm, sông sâu cá lội cầm cá đâu. Mặt tình lỗi cạn lỗi sâu, lỗi lui lỗi tới chậm mau ai gàn. Chim bay biệt sở xa ngàn, rừng không trở lại ai màng chim đâu. Cha đời mới biết càng sâu, bằng không có giá sừng âu mọc đầu. Lòng nghe bắt ngụy nam lầu, cởi con bạch mà qua cầu Tây Phương. Giải nào mà giải chẳng thương, khôn nào khôn chẳng khai mương bắt cầu. Đất dơ nền đất mới sầu, trời dơ trời chẳng thèm cầu chung sanh. Phật trời mắt đọa hôi tanh, người phàm như thể tương tranh vẽ vời. Nói ra thiệt khổ với đời, khổ thời chịu khổ phải cam. Nôm na chữ nghĩa làm nham, dầu người che dài cũng cam thưa lòng. Nói ra lời phải giữ phòng, nói rằng cũng sợ mất lòng anh em. Dên dặn ai lại ngó xem, thẹn thùa với chị với em xóm riêng. Một quán thương kẻ năm tiền, muốn cho lòng đó đừng phiền lòng đây. Người hiền ở thẳng nói
vừa khó ngồi. Người tu phạm tội nhớ hồi thầy ghi. Đại hùng đại lực đại bi, làm người cho biết thủy nguy khôn phò. Vô ơn mấy kẻ đưa đò, cắt xu thâu hoạch không dò nguy ban. Dương thông hưng thế an gian, làm người cho biết nguy ban ưu sầu. Lão suy hà lão bất cầu, chỗ nào không Phật không giàu Tây Phương. Đạo hà hà đạo bất lương, bất lương bất đạo bất đương bất tùng. Dĩ nhân nhân dĩ anh hùng, bất tri thức lực chớ dùng làm chi. Đã hay sức đã một khi, tuổi vàng vàng thức vàng tri tuổi vàng. Thương thân thì phải tùng làng, siêu đi thuế đóng vẹn toàn đừng sai. Mặt tình già trẻ gái trai, lòng ta ta biết già ai ai tường. Mãn nghe sự thế phi thường, ngó chừng trời tối dặm đường chẳng xa. Thầy ghi hữu Phật hữu ma, hữu tà hữu chánh nghĩ ra ngán ngầm. Nên trung mơ hữu trí mưu thầm, thiên cơ sự lý nan tầm. Có lòng cầu Phật hồi ân, Phật trời nho phước độ thân trái đời. Khác nhau có một chữ thời, để ai bé nàng chống trời đằng giàu nghèo chưa chắc đừng lo. Nhất tâm niệm Phật, Phật cho thịnh thời. Công danh rạng tiếc chói ngời, đừng lòng khi Phật trời chẳng nên. Làm người cho biết dưới trên, cây nào dưới đất mọc lên nên rừng. Giấc ngủ sẽ thức ngó chừng, ngủ mê đàn điếm cội quần không
trôi theo nước lóng nghiêng cuộc đời. Cắn răng ép lưỡi ra lời, hở môi chẳng về cuộc đời hành suy. Thiên cơ trần thế ơi bất tri, vẫn còn điên đảo thành suy đổi dời. Lòng nguyện cho trời, cho lòng tri thức viết đời cổ kim. An đời loạn chi bất nghiêm, quân thần phi lý cổ đời. Này lời nói không cùng, thấy đâu nói đôi khó dùng lời ta. Cái tà tà đặng gian ra, quy chánh chánh lại độ ta cứ viên toàn. Ôi nào đêm mưa đàn chê quê, thầy chê đổ bát đâu cây, ham vui chịu lần người quê đêm đàn giấc của không mò. Tiếc đời ăn ở bất cứ minh, lời thầy răng dài khương ninh bất cứ tùng. Tiếng đồn lục tình tôi cùng trường phu chỉ cả thương cùng. Đường ngay ai chẳng cho đi, mặc tình chúng bạn cứ quy tài lòng. Đường dài khéo dắt đi, vòng tay phương Phật dùng cái lòng tình minh. Nam kỳ từ giả bắc kinh, trai ngay thờ chúa gái trinh thờ chồng. Tuế suy như cầu Phật đồng, trung can nghĩa khí giữ lòng tự nhiên. Chớ rằng hiếu chế thêm, hiếu chung thân hiếu thì nhiên nên người. Thế chẳng muốn cười
bát bài sanh giới ở vàng mười để chế người hiền chịu chớ ngu si vàng thao lộn lạo để chi ngữ ra bề chữ rằng nỗi ngoài lời nói có mắt
việc cho việc chắc bao đồng, để tiêu để ớt trong lòng làm chi. Nam mô hai chữ từ bi, Phật còn thương chúng lời khi về gì. Xét xem các cõi biên thùy, tài chi răng thế giỏi gì khinh khi. Nhĩ văn khẩu tụng tâm trì, đừng đừng nghe tiếng thị phi mà lầm. Xa xuôi công nặng khó tầm, tại gia vọng Phật lỗi lầm tại tâm. Ở gần sớm viên tôi thầm, ở xa ước mấy trăm năm mới cùng tìm. Ơn cao nghĩa rộng mưa tròn niềm, có lòng trời Phật lại tìm chúng sanh. Bất tường ẩn tích mai danh, dầu ai đặng chữ công danh thời nhờ. Nam mô thiểu trí dài khờ, gió nam sông bắc giật giờ hồn ma. Thương thầy nghĩ lại phần ta, chừng nào đại thánh ngài ra cõi trần. Vô hoang dây ơi quả rần rần, súng tay người bắn nhiều lần chỉnh ghê. Chẳng tìm dấu thỏ đàn dê, sách đèn thức tanh canh kê gáy đầu. Ngựa quan chạy dở qua cầu, khỉ ngồi rừng vắng lắc đầu nhăn răng. Mỏng môi hạ miệng nói xăng, lão này có cội có căng lão dọc. Thương nhau lời nói để lòng, dầu ai mua bưởi bán bồng mặt ai. Như lời mới gọi làm trai, kiến nguy trí mạng ít ai học đòi. Nước trong cá lội hẹp hòi, nước đục ít kẻ học đòi bực sông. Cá đùa đáy biển mình mong, cầm câu ngồi ẩn bực sông trong thời. Thanh tân chi bấy bớ đời, nam thanh nữ tu nhiều lời ngoan nan. Nực cười trước mòn châu lan,
xá chi bày cháu cả gian đoạt quyền. Tránh ngôi hao tốn lương tiền, làm cho ba tánh đạo quyền chẳng an. Cam hờn quân tướng với quan, chẳng thương dân chúng gian nan thuở này. Dân ơi, dân chẳng nghe thầy, vua ơi vua chẳng nhớ ngài Tây Phương. Tranh tài đoạt quốc thăm cương, gây thù kết quán bất lương hại đời. Chẳng tin tưởng Phật trời, dọc ngang ấy thấy ấy thời bề trên. Lời nói tục tiểu chẳng nên, nói thành chứng có hai bên nở biên lời. Loạn ăn loạn ở loạn lời chẳng nên, dặn lòng cho chắc đừng quên. Dầu mà sống thác hư nên tại trời, đời thượng kim. Phật trời một kiến thâm nghiêm, đời này chẳng khỏi phi liêm tan tâm. Chim khôn thì kiếm cây lành, người hiền tìm chốn tu hiền nương thân. Trách ai bụng lượng vô phân, để theo tranh tụng danh phần thịt kia. Vàng lá bia ốc băng người khôn, ai có nói liêng nhiều lời. Non cao vội vội giữa trời, làm sao trung hiếu hai lời hiệp thân. Ngày nào cũng phải lo không phân, sao biết sự thân vẹn ngày. Gối rơm ai lại giữa kề, quán trùng hiếp văn khách chuyện ngày sự kinh. Ghét là ghét kẻ bất minh, thương là thương kẻ trung trinh vẹn toàn. Ghét là ghét kẻ điếm đàn, thương là thương kẻ
thương là thương kẻ nghe lời Phật răn, ghét là ghét kẻ tham ăn, thương là thương kẻ tướng căn Phật trời, ghét là ghét kẻ lời, thương là thương kẻ ở đời tu thân. Ghét là ghét kẻ phi ân, thương là thương kẻ nghĩa nhân ân cần. Ghét là bà
bằng tế mê dạy việc thêm mà ngày ngàn. Nói ra phải giác thì chánh tà, giác nhi như phản giác khi bất kỳ hòa tâm ma nhớ. Chân cơ mạc trí chân hùng, lá lại thánh đạo bất tùng tâm dông. Thân kỳ đạo lý nan không, dầu người lòng bắc nghe già đông chớ phiền. Có công hay học mới thiền, chẳng cầu ai để đem quyền tới cho. Làm người sao việc chẳng lo, ở đời ấm lành đói no phải rằng. Ở cho thức lý đạo hằng, chẳng hơn người cổ cho bằng người kim. Một lo trả nợ thanh liêm, hai lo sự cổ sự kim mình làm. Ba lo nổi việc ăn nằm, bốn lo lỗi đạo ngày rằm 30. Năm lo lỗi ý dễ người, sáu lo qua cảnh tốt mi tươi không hằng. Bảy lo lỗi ý chữ rằng, tám lo cần học mi cho bằng thế gian. Chín lo quả phước nguy ban, mười lo trời Phật không than việc mình. Mười một lo lỗi thiên đình, mười hai lo lỗi sự tình Tây phương. Lo mình lỗi chí hiền lương, khấu đầu giọng bái thập phương hoan tình. Phải lo lỗi đạo trong mình, dễ chi ăn nói lòng tình ngoan ngôn. Thuở xưa đường thất thế tôn, qua cầu đông độ khai môn đạo màu. Nay lo thất thể nam lầu, nhất tâm nguyện than dập đầu cầu sư. Ưu công chí bất ưu tư,
cầu trời cầu Phật nghi phước dư cho đời. Lòng nguyện xin thấu ơi Phật trời, mười phương chưng chiếu độ đời nguy nan. Lời nguyện cho thấu tam quan, độ đời hậu phát nghi bình an nghi thọ trường. Gắn công đạo lý nhất trường, đừng nghe sự thế phi thường lãng tâm. 30 mùng 1 cưới 15, cầu lương 16 nhất kỳ tâm mơ tu trì. Dùng chi bạc lộn với chi vàng trao giả ngọc tu trì mới nên. Cửa thiền khó mở hai bên, việc nào cần mẫn chẳng nên cùng thuận. Việc nào lập ý ơi mới nhuần, lòng không cần mẫn chẳng thuần phải hư. Phật trời còn để phước dư cho người dương thế tâm tư thánh hiền. Thức tâm suy hậu nghiệm tiền, ở sao đừng giận đừng phiền mới hay. Cầu dài ai nỡ lấp xây, nghĩa nhân chẳng phải một ngày mà thôi. Đức thắng dĩ đức người ơi, dĩ tài thọ hại chúa tôi như chẳng lành. Hữu tâm kim chỉ để dành, rách mà khéo giá hơn lành dụng mai. Đất liền bắt cầu cây, cách gian chẳng kẻ ra tay bắt cầu. Màu thoảng đắc ý cũng màu, còn hơn chen chút đi công hầu vương khanh. Tiền ma gạo quỷ đua tranh, lập thân hành đạo gương danh làm đầu. Trách ai lòng ở chẳng sầu, cách gian đầy quyết bắt cầu Tây Phương. Nguyện cầu hữu chúa hữu vương, Phật trời xuất thế nhà thương trị đời. Thầy xưa dạy đạo nhiều lời, thương nay bổn đạo thịnh thời chẳng nghe. Cầm dao ruộng dáng nhện tre, trống trơn gai gốc người nghe đi vào.
nói sao lăng liêu Tây Tàu, rừng nho biển thánh đường nào người chê. Thẹn thùa đạo lý gia quê, phi thiện phi từ người chê ăn mày. Ở đời như bát nước đầy, đổ ngay xuống đất hốt rài sao sông. Sang vào bọt nước cơi mùa đông, lao sao cuối chợ tan bồng công danh. Cuộc đời nhất nghệ gia canh, quế quyền hai chữ công danh rõ ràng. Sống sao mặt sống với thoàn, nghĩa nhân giữ đằng vẹn toàn mới hay. Gió nam sông bắc khó thay, gió bắc chưa thổi gió tây tới mùa. Tụng kinh quên Phật quê mùa không xong. Bao giờ rắn nước quá lông, gà bày bỏ ổ còn trong mẹ vào. Chẳng đàn cầm tay khải trớ triêu, năm giây ba bực đơn kêu thang đời. Đàn kêu sự thế cái lời, đàn kêu Phật nói lối đời chẳng nghe. Đờn kêu sơn thủy số le, đờn kêu sự thế chẳng nghe lời lành. Đờn kêu Phật dạy tu hành, đờn kêu người chẳng lành đổ thân. Đàn kêu thiện phước ơi vạn ân, Phật trời dành để cho dân hiền hòa. Đàn hòa nhất tâm, đờn kêu hòa phước cơ thâm, đờn kêu thức lý tri âm thời tường. Đờn gió lai ô thước dắt đường hồi ban,
đờn kêu quốc loạn nguy nan, cởi con mà thổ quá gian thịnh thời. Đờn kêu mạng lý tại trời thành suy có một chữ thời mà thôi. Đờn kêu Chúa nên xác tôi là xác Chúa, người ôi nan thiền. Đờn nghĩ đời